Từ trong túi quần rơi ra một hộp siêu mỏng không à, không một. Nhưng khi tớ nhặt lên, trên không trung bỗng xuất hiện hàng loạt bình luận bay qua. Đến rồi, chẳng phải chỉ là một hộp bao thôi sao? Con bé này làm quá thật. Nhân vật phụ này cứ thích làm to chuyện. Ước gì đẩy được Lộc Đồng về bên nữ chính cho rồi. Tớ im lặng một lúc, rồi đưa hộp đó cho Lộc Đồng. Đồ rơi rồi, đừng để lát nữa cần dùng mà không tìm thấy. Tớ bị dị ứng cao su đấy, nên nhà tớ chẳng bao giờ có mấy thứ này. Lộc Đồng ngượng ngùng nhìn sang chỗ khác. Tớ thua trò chơi thật lòng hay thử thách. Liễu Như Yên bắt tớ mang cái này suốt một ngày. Tớ không thích Liễu Như Yên. Điều này Lộc Đồng cũng biết rõ. Hồi đó tớ đi cùng bạn làm phỏng vấn đường phố. Tình cờ gặp Liễu Như Yên và Lộc Đồng tay trong tay. Bọn tớ tưởng họ là một cặp. Bạn tớ liền đi phỏng vấn. Anh Di ơi, trong điện thoại đã tải ứng dụng chống lừa đảo của quốc gia chưa? Lộc Đồng gãi đầu. Chưa tải đâu. Tiếp tục hỏi thì Liễu Như Yên đứng bên cạnh cười khúc khích. Cậu ấy mà tải ứng dụng chống lừa à? Không cho xem thì sao nổi. Nói xong lại thấy Lộc Đồng nhìn tớ chằm chằm đến ngẩn người. Sau này khi Lộc Đồng điên cuồng theo đuổi tớ mới biết họ đâu phải tình nhân. Liễu Như Yên là anh em tốt, hay đúng hơn là chị em tốt của cậu ấy. Lộc Đồng nhìn tớ, hơi lúng túng. Doãn Yên, cậu giận à? Tớ lại im lặng một lúc, rồi đưa hộp đó lại cho cậu ấy. Cất đi nhé, đừng để lúc cần dùng lại không thấy đâu. Cậu ấy hoảng hốt. Sao tớ lại dùng cái này với người khác được chứ? Chỉ là chơi trò chơi thôi. Yên Yên, cậu phải tin tớ. Trời ơi, nam chính xin lỗi nữ phụ làm gì vậy trời? Nữ chính đang đứng sau lưng chờ cậu kìa. Nam chính ngốc ơi, quay lại đi nào. Chỉ cần tỏ tình với nữ chính. Nữ chính sẵn sàng cho cậu cả mạng luôn đấy. Bình luận than thở đầy màn hình. Còn tớ đến nữ phụ độc ác trong miệng họ đến chính là tớ đây. Ai cũng mong tớ đuổi Lộc Đồng đi, để cậu ấy và nữ chính Liễu Như Yên có tình yêu ngọt ngào. Mắt tớ dần đỏ hoe. Đồ thân mật thế này cũng mang theo người. Chẳng bao giờ nghĩ đến cảm giác của tớ sao? Lộc Đồng ngẩn ra, lập tức ôm tớ đầy xót xa. Yên Yên, xin lỗi, tớ không để tâm đến cảm xúc của cậu. Sau này tớ sẽ cẩn thận hơn. Cậu ấy dỗ dành tớ thật lâu, rồi định ra ngoài mua bánh ngọt ngon cho tớ. Bình luận xin lỗi hiện lên nhanh chóng. Đi nhanh đi nam chính. Tôi nóng lòng muốn thấy cậu gặp Liễu Như Yên rồi. Chiếc bánh cuối cùng được nữ chính nhường cho nam chính. Nam chính sẽ thấy áy náy, rồi sau này sẽ nhận ra điểm tốt của nữ chính. Tớ bất ngờ kéo tay cậu ấy. Tớ đi cùng cậu. Được, mình đi cùng nhau. Yên Yên tuyệt nhất luôn, như dự đoán. Bình luận lại xuất hiện dày đặc. Đến cửa hàng bánh trong trung tâm thương mại. Quả nhiên Liễu Như Yên đang xếp hàng ở cửa. Thấy Lộc Đồng, mắt cô ấy sáng rực, gặp ở đây luôn. Thật là có duyên. Cô ấy thò tay vào túi quần Lộc Đồng. Đồ còn trong túi cậu không đấy? Nói là phải mang 24 tiếng, không được thiếu một phút nào. Như vừa nhìn thấy tớ, cô ấy rút tay ra, kiềm chế hẳn. Chị dâu đừng giận nhé. Tớ không đùa nghịch với Đồng ca đâu. Ép luôn. Nữ chính xin lỗi cậu ấy làm gì chứ? Doãn Yên mới là kẻ đến sau chen chân. Nam chính chậm chạp bao giờ mới hiểu ra đây. Liễu Như Yên tốt hơn cô ta nhiều. Tớ lời đáp lại mấy lời mỉa mai của Liễu Như Yên. Liễu Như Yên ở phía trước gọi một chiếc bánh. Đến lượt tụi tớ. Hết mất vị trứng muối ngon nhất rồi. Hết trứng muối sao nổi. Lộc Đồng thoải mái nhìn tớ. Hay mai tớ quay lại xếp hàng nhé. Vừa nói xong, Liễu Như Yên đã đưa hộp bánh đến trước mặt cậu ấy. Trông tiếc lắm luôn. Thôi được rồi, ba đây nhường thứ ngon nhất cho con. Cô ấy lẩm bẩm nhỏ. Ngày mai mà còn đến, thật là làm khổ Đồng ca mất thôi. Mê mâng, cậu ấy ngẩng đầu, đùa nghịch đấm Lộc Đồng một cái. Con không mau cảm ơn ba đây đi. Cậu ấy định đưa tay, tớ ôm cánh tay Lộc Đồng lắc lắc. Hôm nay tớ không muốn ăn cái đó. Muốn ăn vị trà xanh cơ. Lộc Đồng vội quay lại dỗ tớ. Mua bánh gấp đôi luôn nhé. Còn ai đó phía sau tớ tức đến dậm chân. Lúc rời đi, Liễu Như Yên nhất định đòi đi cùng tụi tớ. Đến bãi đỗ xe, Liễu Như Yên chui ngay vào ghế phụ. Thắt dây an toàn xong mới quay đầu. Ngạc nhiên nhìn lại. Quen mắt chị dâu cũng ở đây. Trước giờ ghế phụ luôn là chỗ của tớ. Tớ quen rồi. Chị Yên Yên đừng giận nhé. Nghe cứ như tớ là người ép Lộc Đồng phải cắt đứt với bạn bè vậy.
Lộc Đồng hơi lúng túng. Yên Yên, hay tụi mình đưa Liễu Như Yên về trước nhé. Nhà cô ấy gần mà. Rồi cậu đổi chỗ lại sau. Liễu Như Yên đã nhanh nhẹn bật nhạc trong xe, lắc lư theo nhịp điệu. Nam chính còn đợi gì nữa hả? Chia tay nữ phụ phiền phức đi chứ. Thật là hết nói. Trước khi cô ta xuất hiện, ghế phụ vốn là chỗ riêng của nữ chính. Làm bạn gái thì ngon lắm hả? Chẳng phải ghế phụ vốn là để bạn gái ngồi sao? Rõ ràng là nữ chính không đúng mà. Tôi cũng từng gặp chuyện này. Tiếng nói duy nhất bênh tớ trong bình luận lập tức bị đám bình luận khác công kích, nhưng tớ thì không chịu nổi chút nào. Tớ nhìn Lộc Đồng, mắt đỏ hoe ngay tức thì. Vậy cậu đưa chị Như Yên về trước đi. Tớ cũng chẳng biết, chị Như Yên cứ nhất định đòi ngồi ghế phụ. Biết sớm thì tớ đã không có tật say xe rồi. Lộc Đồng lập tức luống cuống. Liễu Như Yên trợn mắt kinh ngạc. Không cho ngồi thì thôi. Giả bộ gì chứ, thật là phiền. Lộc Đồng nghiêm mặt. Liễu Như Yên, cậu nói kiểu gì vậy? Như ý nguyện. Tớ thấy cô nàng tiểu thư đỏ mắt. Rõ ràng là giả vờ thôi. Lộc Đồng, cậu tin cô ta mà không tin tớ hả? Lộc Đồng lộ vẻ do dự. Tớ nắm tay cậu ấy. Mũi đỏ ửng. Cậu đi đưa chị Như Yên về trước đi. Đừng để tớ làm hai người giận nhau, tớ thấy rõ mà. Chị Như Yên thích cậu lắm luôn. Lời vừa thốt ra, không chỉ Lộc Đồng đổi sắc mặt ngay lập tức, bình luận cũng sôi sục lên. Trời ơi, cái miệng nữ phụ này. Cứ cố làm chướng ngại giữa nam nữ chính. Muốn gây chú ý hả? Nhìn mà tức ghê. Câu chuyện rõ ràng là để nam chính tự nhận ra. Cô ta nói lung tung gì thế? Nhưng giờ cô ta là bạn gái chính thức của nam chính mà. Đừng mắng tớ nhé. Cậu thấy ai đúng thì người đó đúng. Tớ chỉ nói vậy thôi. Quay mặt đi. Lộc Đồng nắm tay tớ. Yên Yên, Như Yên sức khỏe không tốt. Cậu nhường ghế phụ cho cậu ấy trước nhé. Chưa nói hết lời, Liễu Như Yên đã nổi giận đùng đùng. Lộc Đồng, cậu đúng là đồ đáng ghét. Chỉ là cái ghế phụ thôi, tớ không ngồi nữa được chưa? Cô ấy đóng sầm cửa xe, khóc lóc bỏ đi khỏi đây. Lộc Đồng và Liễu Như Yên lớn lên cùng một khu phố. Chẳng mấy ngày sau, mẹ cậu ấy gọi điện cho Lộc Đồng. Thằng bé hành động không biết chừng mực. Dạy dỗ nó vài câu là đúng thôi. Nhưng nếu đuổi xuống xe thì hơi khó coi một chút. Cúp máy xong, Lộc Đồng ngày này đến phát hoảng. Cậu ấy ngẩng lên nhìn tớ. Yên Yên, hay tớ đi xin lỗi cậu ấy nhé. Tớ từ tốn gật đầu. Được chứ, tớ ủng hộ cậu. Hôm đó, theo lời mời của Lộc Đồng, Liễu Như Yên đúng hẹn xuất hiện. Trong phòng bao đầy ắp bạn bè cùng hội của họ. Liễu Như Yên nhìn Lộc Đồng trước tiên, rồi ngồi xuống ghế ngay cạnh cậu ấy. Tớ ngồi xa cậu thế này, chị dâu chắc không bảo cậu đuổi tớ đi đâu nhỉ? Chỉ một câu nói, không khí trong phòng bao lập tức trở nên kỳ lạ. Vậy mà cô ấy vẫn vô tư ngẩng lên nhìn tớ. Khoảng cách này được không? Chị Yên Yên, trời ơi, sao lần nào nữ chính cũng phải chịu thiệt vậy? Mặt nam chính trông khó chịu lắm luôn. Chắc chắn là xót xa vì những gì nữ chính làm cho cậu ấy. Chẳng ai trong phòng bao lên tiếng. Tớ làm vẻ mặt tủi thân. Lộc Đồng nói cậu chịu thiệt lớn lắm. Thế tớ nhường chỗ cho cậu nhé. Cậu ngồi cạnh Lộc Đồng đi, để cậu ấy chăm sóc cậu. Lúc này mọi người lại dồn mắt vào cô ấy. Liễu Như Yên đỏ bừng mặt. Trời ơi, cái kiểu nữ phụ lẳng lơ này. Nữ chính cho cô ta một cái tát đi được không? Đến sau mà còn lên mặt. Ủy khuất của nữ chính cũng do cô ta mà ra. Đồ giả tạo, làm bộ hiền lành cái gì? Nữ phụ chết tiệt giả vờ hiểu chuyện. Đám bình luận gào thét đầy dấu chấm than làm tớ cực kỳ hài lòng. Tớ vội đứng dậy. Chị Yên Yên, giờ tớ nhường chỗ cho chị ngay đây. Nhưng chưa kịp đứng hẳn, Lộc Đồng đã du tớ lại. Cậu là bạn gái tớ, nhường chỗ cho ai chứ? Ngực Liễu Như Yên phập phồng dữ dội, mắt đỏ hoe đầy bướng bỉnh. Trên đường về, bình luận toàn chửi tớ. Nói thật, tớ chẳng có bao nhiêu tình cảm với Lộc Đồng. Chỉ muốn chọc tức đám người trong bình luận thôi. Tớ đang suy nghĩ, hay là chia tay trong hòa bình nhỉ? Chuyện khó chịu gì vậy? Tiết lộ đi nào. Nữ phụ này là con của bà bán hải sản khô đấy. Nên cô ta còn chẳng biết bố ruột mình là ai. Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Nữ phụ hồi nhỏ nghèo khó,
Chỉ biết yêu đương với bạn nam để xin đồ ăn. Ghê thật đấy. Ngay lúc này, khi tớ bị mấy lời độc địa trong bình luận làm nóng mặt, Liệu Như Yên cười khúc khích. Các cậu nói xem, lần trước Đồng ca có mang đủ 24 tiếng không nhỉ? Lỡ cậu ấy dùng hết ngày lát nữa thì sao? Ai đó say xỉn hùa theo. Chưa qua bao lâu đâu. Lúc túi Đồng ca xem đồ còn không. Còn lại mấy cái là biết ngay. Mắt Liệu Như Yên sáng rực. Cô ấy đứng bật dậy đầu tiên, tay đã thò đến người Lộc Đồng. Sục sạo lung tung. Đối diện mắt tớ, cô ấy khoa trương giơ hai tay kiểu đầu hàng. Quên mất chị Yên Yên cũng ở đây. Tớ không dám nục đâu, mấy cậu muốn thì tự đi nhé. Không khí vui vẻ lập tức rơi vào im lặng. Tớ hít sâu một hơi, giận dữ bùng lên trong người. Giây tiếp theo, tớ dồn sức tát mạnh vào mặt cô ấy. Một cái thật kiêu.